Anh không cần giải thích với tôi. Cái gì đây? Đi đi đi, không quay nữa. Rốt cuộc là sao? Là sao? Mẹ quen anh ấy à? Mẹ nghe con. Anh ta làm nghề gì? Mẹ, anh ấy chính là người bạn trai con nói với mẹ. Mẹ đừng giận. Con đi qua đây. Ý gì đây? Mẹ đừng giận, mẹ nghe con. Cho cháu 5 phút, cháu sẽ giải thích cho bác. Nửa phút tôi cũng không nghe anh giải thích. Mẹ nghe con. Gia Đống phải không? Gia Đống, hai người có quan hệ gì? Gia Đống, không cần giải thích với tôi. Gia Đống, cô gái yêu bạn trai hơn 17 tuổi. Bất chấp sự phản đối của mẹ, kiên quyết đòi kết hôn với đối phương. Người mẹ dọa rằng nếu dám cưới, sẽ cắt đứt quan hệ mẹ con. Con gái phản bác, dù cắt đứt quan hệ cũng phải kết hôn. Hai mẹ con đối đầu gay gắt, không ai chịu nhượng bộ. Cô con gái trong cơn tức giận đã chọn cách rời đi. Sau khi được các chuyên gia khuyên giải, cô mới đồng ý quay trở lại trường quay. Tuy nhiên, khi nhìn thấy bạn trai của con gái, người mẹ đã tức giận đến mức kéo con gái, lập tức muốn rời khỏi hiện trường. Người bạn trai thấy vậy vội vàng muốn giải thích, nhưng người mẹ lại suy sụp gào lên. Anh không cần giải thích với tôi. Bà Phùng, người này là đồng nghiệp của bà à? Ở công ty, cùng với tôi. Chúng tôi cùng một phòng ban, cùng một phòng. Thế nên lúc này anh ta mới gọi bà là trưởng phòng Phùng. Anh ta là cấp dưới của bà? Là lính của bà? Đúng vậy. Ồ, đây không chỉ là vấn đề 17 tuổi nữa rồi. Trời ơi. Người mẹ, bà Phùng nói với người dẫn chương trình. Người được gọi là bạn trai của con gái tên là Lý Gia Đống, làm cùng công ty với bà, hiện tại còn cùng phòng ban với bà. Bà không ngờ người đàn ông lớn tuổi mà con gái nhất quyết đòi cưới lại chính là cấp dưới của mình. Điều này thực sự khiến bà Phùng tức điên lên. Bà không hiểu sao hai người có thể giấu bà, lén lút hẹn hò ngay dưới mũi bà suốt 2 năm. Đến bây giờ muốn kết hôn mới nói cho bà biết. Thật là hết nói nổi. Anh có biết đó là con gái của luật sư Triệu không? Chuyện là thế này. Tôi và Hiểu Hiểu quen nhau trong một tiệc cưới. Tôi vô tình làm đổ rượu lên người cô ấy. Cô ấy chỉ tự lau đi, và chuyện cứ thế trôi qua. Nhưng vài ngày sau, có một chuyện rất bất ngờ. Đó là Hiểu Hiểu đến công ty chúng tôi, đến tìm mẹ cô ấy, trưởng phòng Phùng, để lấy chìa khóa. Lúc đó tôi mới biết đây là con gái của trưởng phòng Phùng. Gia Đồng nói với người dẫn chương trình, việc anh và bạn gái Hiểu Hiểu quen nhau hoàn toàn là tình cờ. Hai người quen nhau do một sự cố tại tiệc cưới. Tưởng rằng đối phương chỉ là một người khách qua đường, không ngờ lại gặp lại ở công ty của mình không lâu sau đó. Điều này khiến anh không khỏi cảm thán, duyên phận của thật quá diệu kỳ. Lúc này anh mới biết, đối phương lại là con gái của sếp mình. Nghe lời Gia Đồng nói, bà Phùng tức nổ cả phổi. Biết là con gái tôi mà anh còn dám dụ dỗ nó. Không sao, không sao. Tôi nói này Lý Gia Đống, bình thường tôi đối với cậu cũng không tệ mà. Ba chúng ta cùng làm việc. Tôi thấy lúc cậu mới vào công ty, tôi vẫn luôn quan tâm chăm sóc cậu. Tại sao cậu lại với con gái tôi? Cậu vào công ty là được phân về phòng chúng tôi. Tôi vẫn luôn cảm thấy cậu là một chàng trai khá thật thà, tử tế. Cậu nói xem, cậu tìm ai mà không được? Bao nhiêu cô gái cậu không tìm, lại cứ phải tìm đến con gái cưng của tôi, cứ phải tìm đến tiểu thư của tôi. Cậu có ý gì hả? Trưởng phòng Phùng, cậu đang vả vào mặt tôi phải không? Không, không phải. Cậu đang bắt nạt tôi. Rốt cuộc cậu có ý gì? Tôi không hiểu. Theo quan điểm của bà Phùng, hành động của Gia Đống chính là làm bà mất mặt. Vốn dĩ bà đã mất chồng từ sớm, một mình vất vả nuôi con gái khôn lớn. Con gái chính là mạng sống của bà. Giờ đây con gái lại bị một người đàn ông lớn tuổi bên cạnh bà cuốn mất. Làm sao bà không đau lòng cho được? Làm sao bà không tức giận đến mất kiểm soát? Bà cảm thấy Gia Đống đang bắt nạt mẹ con góa bụa nhà bà. Trưởng phòng Phùng, bác đừng giận, nghe cháu giải thích. Thực ra lần đó, cháu đã để mắt, trong lòng đã thích Hiểu Hiểu rồi. Lúc đó cháu cũng đã chủ động xin kết bạn WeChat với Hiểu Hiểu. Sau đó chúng cháu cứ nói chuyện trên WeChat. Chúng cháu cảm thấy đều có cảm tình với nhau. Thấy mẹ bạn gái phẫn nộ như vậy, Gia Đồng cũng vội vàng giải thích. Anh thẳng thắn nói với mọi người, đúng là vào lần gặp bạn gái ở công ty, anh đã rung động. Vì vậy anh đã chủ động kết bạn WeChat. Sau đó hai người càng nói chuyện càng hợp nhau, cuối cùng tự nhiên đến với nhau. Anh nói với bà Phùng, anh đơn thuần là thích bạn gái mình, chứ không phải biết cô là con gái của sếp, nên mới cố tình tiếp cận. Họ thật lòng yêu nhau, mong bà Phùng có thể thấu hiểu và chấp nhận họ. Tuy nhiên, trong mắt bà Phùng, vốn dĩ con gái muốn tìm bạn trai lớn tuổi như vậy,
Bà đã kiên quyết phản đối. Huống hồ người đó lại là cấp dưới của mình. Một người đàn ông có tiếng tăm rất tệ thì lại càng không thể. Về mặt công việc, cậu ta là một người trầm tính ít nói. Có thể nói là khá lập dị, tức là không thích nói chuyện. Có lẽ là liên quan đến chuyện cậu. Tại sao lại ly hôn? Chắc đều có nguyên nhân cả. Đó là do tính cách của cậu quyết định. Ở công ty mọi người đều đánh giá về cậu ta. Nói thật lòng, công ty chúng tôi làm về mảng kinh doanh, là một số nghiệp vụ. Chúng tôi thường có khách hàng, mời mọi người đi ăn uống này nọ. Đôi khi với bạn bè, họ tụ tập, đồng nghiệp cùng nhau làm việc. Mọi người đều đi ăn cùng nhau. Cậu ta không đi, người này gọi không đi, người kia gọi cũng không đi. Cậu ta toàn về nhà. Nói chung là không hòa đồng. Theo cách nói của chúng ta là không hòa đồng, tức là với mọi người. Đừng nói nữa, nghe tôi nói hết đã. Đó là một chuyện. Còn một chuyện nữa. Lúc nãy tôi đã nói rồi, công ty chúng tôi làm về mảng này, liên kết với khách hàng này nọ, làm kinh doanh. Người ta đều nói cậu rất lăng nhăng. Tại sao ư? Bởi vì họ đã tận mắt thấy cậu với một người ở công ty chúng ta. Cậu và cô Tôn ở công ty quan hệ cũng không tồi. Cậu và khách hàng, một khách hàng họ, một người họ Trịnh cũng rất thân thiết. Mọi người đều báo cáo cho tôi rồi, tôi đều biết cả. Tại sao? Bởi vì tôi là cấp trên của cậu. Nhưng tại sao tôi lại không nói ra với cậu? Bởi vì đó là đời tư của cậu. Tôi không thể quản cậu nhiều như vậy. Tôi chỉ có thể quản lý công việc của cậu. Tôi không thể quản lý đời sống cá nhân của cậu. Hiểu chưa? Tôi chỉ có thể nói, một người tốt hay xấu là do tiếng tăm quyết định. Tiếng tăm của cậu ở chỗ tôi là không đạt rồi. Bà Phùng cho biết, Gia Đống ở công ty là một người có tiếng tăm rất tệ. Không chỉ tính cách lập dị, không hòa đồng, mà còn lăng nhăng, thích gieo rắc tình cảm khắp nơi. Những chuyện này ở công ty đã lan truyền ầm ĩ. Bà vốn không muốn để tâm, nhưng bây giờ lại liên quan đến con gái mình. Bà Phùng không thể nhịn được nữa. Bà còn tiết lộ Gia Đống từng có một đời vợ, chỉ là không biết ly hôn vì lý do gì. Theo bà, một người đàn ông lớn tuổi vừa lăng nhăng, tính cách lại lập dị, còn từng ly hôn như Gia Đống, mà muốn kết hôn với con gái cưng của bà, thì đúng là cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Đúng là mơ mộng hão huyền. Nghe lời bà Phùng nói, Gia Đống chỉ có thể bất lực giải thích. Anh nói với mọi người, chuyện anh từng ly hôn, anh đã sớm thẳng thắn với bạn gái rồi. Bạn gái anh cũng không để tâm. Còn về những lời đồn trong công ty, đó đều là bịa đặt, vu khống anh. Nguyên nhân là do năng lực kinh doanh của anh mạnh. Nhiều khách hàng của các đồng nghiệp khác cuối cùng đều tìm đến anh. Vì vậy, không ít đồng nghiệp có thành kiến với anh, nên mới cố tình tung tin đồn để hãm hại anh. Tuy nhiên, đối với lời giải thích của Gia Đống, chuyên gia lại đặt ra nghi vấn. Ông hỏi Gia Đống rốt cuộc thích bạn gái ở điểm gì. Lần đó Hiểu Hiểu đến công ty chúng tôi lấy chìa khóa. Tôi thực sự là vì Hiểu Hiểu, cô ấy là một cô gái rất trầm lặng. Và cái sự yêu thích này trong lòng tôi nói thật, không thể diễn tả bằng lời được. Cô ấy trầm lặng hay không thì có liên quan gì đến anh, đúng không? Nhưng cô ấy thực sự, công ty chúng ta có biết bao cô gái trầm lặng. Tại sao cậu lại cứ phải tìm đến Hiểu Hiểu? Có phải cậu cảm thấy bình thường tôi hay gây khó dễ cho cậu? Trong công việc tôi đã làm gì không tốt với cậu? Không. Nếu không thì tại sao cậu lại cứ phải tìm con gái tôi? Tìm ai mà không được? Thích một người, lẽ nào là sai sao? Không sai. Hơn nữa, Hiểu Hiểu, thế thì cậu có thể thích người khác mà. Ôi, mẹ cái gì mà mẹ? Đừng có nói năng vô lý như thế. Gia Đống ấp úng nói rằng, anh chính là thích vẻ trầm lặng của bạn gái. Đó là một vẻ đẹp độc đáo, chỉ một cái nhìn đã khiến anh say đắm. Tuy nhiên, anh còn chưa nói hết lời, đã bị bà Phùng xối xả ngắt lời. Hiểu Hiểu còn muốn giúp bạn trai nói vài lời tốt đẹp, cũng bị mẹ mình phũ phàng cắt ngang. Còn theo quan điểm của chuyên gia, Gia Đống ngay cả lý do yêu thích cũng không nói rõ ràng được. Rõ ràng là biết rõ mà còn giả vờ ngây thơ. Này anh Lý à, Lý Gia Đống à? Hai người đã 2 năm rồi. Vâng. Lúc đó cô ấy 23 tuổi. Bây giờ anh bao nhiêu tuổi? Tôi 42 tuổi rồi. 2 năm trước anh đã để ý cô ấy. Trong 2 năm đó, anh không hề nói cho trưởng phòng Phùng của anh biết. Tôi thực sự rất sợ. Sợ trưởng phòng Phùng sẽ biết, sẽ phản đối hai chúng tôi ở bên nhau. Không phải, anh biết bà ấy sẽ phản đối. Thế tại sao vẫn ở bên nhau? Ở bên nhau rồi thì không sợ bị phát hiện à? Ý anh là sao? Không ngờ lại kéo dài được 2 năm phải không? Anh dám giấu bà ấy chuyện này suốt 2 năm. Tôi có thể nói cho anh biết, chuyện này tôi
Tôi rất không thể nghe lọt tai. Hơn 17 tuổi thì sao chứ, không vấn đề gì. Hơn 17 tuổi, tôi thấy chuyện này, nếu tôi mà nói có vấn đề, thì tôi đã không nên ngồi ở đây. Hơn 17 tuổi không phải là chuyện gì to tát. Nữ hơn nam 17 tuổi, có to tát hay không, cũng không to tát. Có phải đồng nghiệp hay không cũng không to tát. Nhưng chuyện này sau khi bắt đầu, đã được 2 năm rồi, mà vẫn chưa cho người ta biết, chuyện này mới là to tát. Đây gọi là giả vờ ngây thơ. Tôi không muốn dùng từ đê tiện. 2 năm không nói, đó là gì? Anh đã giấu bà ấy ngay dưới mí mắt suốt 2 năm. Đây chính là lừa dối. Lừa dối có ác ý. Đối với bà ấy là lừa dối có ác ý. Đối với cô gái này là dụ dỗ. Vị chuyên gia nhìn thấu mọi việc, đã bắt lấy Gia Đống mà phân tích mổ xẻ. Theo ông, Gia Đống chính là cố ý che giấu, lừa dối, chơi cái trò gạo đã nấu thành cơm. Nếu hôm nay không phải bạn gái yêu cầu anh lên chương trình, em rằng anh ta sẽ kéo dài cho đến khi 2 người có con, rồi mới dắt về ra mắt người gọi là mẹ vợ. Cô gái 20 mấy tuổi có thể còn chưa hiểu chuyện, anh ta 40 mấy tuổi lại đã ly hôn. Lẽ nào lại không hiểu? Ở đây còn giả vờ ngây thơ gì nữa, thật là tâm địa độc ác. Tuy nhiên, Gia Đống không đồng tình với quan điểm của chuyên gia. Anh cho rằng sở dĩ mình không nói là vì anh biết sẽ có nhiều ý kiến phản đối, đặc biệt là cấp trên của mình, bà Phùng. Mặc dù anh không quan tâm, người khác nói gì anh cũng không để ý, nhưng anh phải nghĩ đến cảm nhận của bạn gái. Dù sao bạn gái anh còn trẻ, quá nhiều lời đàm tiếu có thể sẽ ảnh hưởng đến cô ấy. Gia Đống cho biết, anh không phải vì bạn gái trẻ đẹp nên mới thích cô ấy, mà là vì trên người bạn gái có rất nhiều phẩm chất tốt đẹp, thu hút anh một cách sâu sắc. Khi hai chúng tôi nói chuyện với nhau về sở thích ăn uống, cô ấy hỏi tôi thích ăn gì, rồi tôi nói thích ăn cơm rang trứng. Hiểu Hiểu đã rất để tâm. Ngày hôm sau, cô ấy đã buổi trưa ngày hôm sau, đã mang cho tôi một phần cơm rang trứng. Rất đặc biệt, gói ghém vô cùng tinh tế. Hộp vuông mà lại là hộp giấy. Mở ra xem, đẹp vô cùng. Bài trí rất tỉ mỉ. Nào là trứng, cà rốt, dưa chuột. Gia Đống ngọt ngào nhớ lại những gì bạn gái đã làm cho mình. Theo anh, bạn gái không chỉ trẻ đẹp, mà còn vô cùng chu đáo. Những gì anh nói cô ấy đều ghi nhớ trong lòng. Điều này khiến anh rất cảm động. Sau khi trải qua một cuộc hôn nhân thất bại, Gia Đống lúc này lại nhen nhóm ý định xây dựng gia đình. Thấy Gia Đống nói những lời xiên xúa như vậy, người dẫn chương trình và chuyên gia đều không nghe nổi nữa. Họ quay sang hỏi bà Phùng, liệu bà có từng được ăn cơm rang trứng do con gái làm chưa? Bà Phùng trả lời rằng, làm gì có chuyện tốt như vậy. Bà thầm nghĩ mình đã vất vả nuôi con gái khôn lớn, cũng chưa từng nhận được đãi ngộ như thế. Bây giờ con gái lại đi chăm sóc, lấy lòng một người đàn ông lớn tuổi như vậy. Bà Phùng càng nghĩ càng tức. Theo bà, con gái bà quá ngốc, quá ngây thơ, không biết xã hội hiểm ác, nên mới bị người đàn ông lớn tuổi làm cho mê muội. Vậy Hiểu Hiểu rốt cuộc thích Gia Đống ở điểm gì? Này cô Lữ, cô thích anh ta ở điểm gì? Tôi còn thấy anh ấy rất biết cách chăm sóc tôi, cho tôi một cảm giác chưa từng có thể chăm sóc cô, rất biết cách chăm sóc cô, đúng không? Đúng vậy. Cô bị bệnh à? Không ạ. Vậy cô cần người chăm sóc à? Nhưng anh ấy cho tôi một cảm giác chưa từng có, cảm giác được quan tâm. Tôi cảm thấy ở bên anh ấy rất tự tại, rất thoải mái, có thể là chính mình, không cần phải suy nghĩ nhiều. Ở bên mẹ thì không thể là chính mình à? Đúng vậy. Hiểu Hiểu nói với chuyên gia. Bạn trai mang lại cho cô cảm giác rất đặc biệt. Mặc dù trước đây cô cũng từng yêu, nhưng chỉ ở bên bạn trai này, cô mới có cảm giác khác biệt. Điều này làm cô thấy rất nhẹ nhõm và tự tại. Hơn nữa, bạn trai rất thấu hiểu và quan tâm cô. Khi cô bị sốt, bị bệnh, không khỏe, bạn trai đều gọi điện ở bên cạnh cô. Vì vậy cô rất thích bạn trai mình. Còn ở bên mẹ, cô không cảm nhận được chút tự do nào. Hoàn toàn không có cái tôi. Sự quan tâm đó tìm đâu mà không có. Nó tìm thế nào được? Hơn 10 mấy tuổi cũng là quan tâm à? Nó tìm thế nào được? Chẳng phải nó đang tìm cha hay sao? Tìm thế nào được? Thiếu thốn tình thương của cha. Đây chẳng phải là mặc cảm yêu cha sao? Đây chẳng phải là sự thiếu hụt tình cảm gia đình sao? Tôi nói với bà này, bà Phùng. Bà Phùng, bà nhìn tôi đây. Lúc này chúng ta đừng trách móc. Sự việc đã như vậy rồi, chúng ta hãy giải quyết nó, được không? Chúng ta hãy cố gắng thấu hiểu con gái. Chúng ta biết được con bé đang nghĩ gì, được không? Con gái còn chưa nói xong, bà Phùng đã không nhịn được mà chen vào.
Bà nói với con gái dù thế nào đi nữa, cũng không thể tìm một người lớn tuổi như vậy. Như vậy còn ra thể thống gì? Chẳng lẽ sau này muốn nuôi hai người già sao? Đến khi trên có già, rồi có trẻ, lại phải một mình con gái gánh vác. Lúc đó hối hận cũng không kịp nữa. Vì vậy bà kiên quyết sẽ không đồng ý. Tuy nhiên, theo quan điểm của chuyên gia, hành vi của Hiểu Hiểu hoàn toàn là do sự thiếu hụt trong gia đình gây ra. Từ nhỏ đã không có tình thương của cha, cộng thêm người mẹ quá mạnh mẽ. Vì vậy cô mới có mặc cảm yêu cha. Ông cho rằng bà Phùng lúc này không nên một mực trách móc, mà ngược lại nên lắng nghe cẩn thận. Để thấu hiểu suy nghĩ thật sự của con gái, Hiểu Hiểu tiếp tục nói, mới đây tôi bị mất điện thoại. Nếu chuyện này mà mẹ tôi biết, thì bà chắc chắn sẽ cằn nhằn tôi cả tháng. Rồi còn nói tôi lớn thế này rồi, mà điện thoại cũng làm mất được. Thực ra mất điện thoại chỉ là một chuyện rất nhỏ thôi mà, mua một cái mới là được. Nhưng bà sẽ không làm vậy, bà sẽ liên tục mắng tôi, sẽ nói nhiều thứ khiến tôi mệt mỏi. Nhưng Gia Đống sau khi biết chuyện này, chẳng nói gì cả, lập tức đi mua cho tôi một cái điện thoại mới. Rồi còn an ủi tôi rằng chỉ là chuyện nhỏ thôi, không có gì to tát cả, không cần phải để trong lòng. Hiểu Hiểu nói với mọi người, sự tốt đẹp của bạn trai đối với cô không chỉ thể hiện qua lời nói. Sau khi biết cô bị mất điện thoại, anh cũng ngay lập tức mua một cái mới cho cô, và còn an ủi, động viên cô. Điều này làm cô vô cùng cảm động, trong khi mẹ cô chưa bao giờ làm như vậy. Ngược lại là không ngừng cằn nhằn và trách móc. Theo cô, bạn trai là một người bạn đời xuất sắc. Mặc dù anh lớn tuổi hơn và từng kết hôn, nhưng những điều đó không quan trọng, miễn là anh đối xử tốt với cô, có thể thấu hiểu cô là được. Nghe lời con gái nói, bà Phùng tức đến run người, chỉ tay vào mũi con gái định mắng. May mà chuyên gia đã kịp thời ngăn lại. Sau đó Hiểu Hiểu kể hết tất cả mọi chuyện từ trước đến giờ cho chuyên gia nghe. Nào là kiểm soát, đọc trộm nhật ký, ác ý chia cắt cuộc tình trước của cô. Chuyên gia cho rằng hạt giống tình yêu giữa cô và Gia Đống sở dĩ có thể bén rễ nảy mầm là vì có một mảnh đất màu mỡ cung cấp dinh dưỡng. Mảnh đất đó chính là người mẹ. Không có người mẹ như vậy thì không có mảnh đất như vậy. Nếu chúng ta phân tích kỹ những chuyện này, lần ngược lại tất cả, nếu người mẹ không kiểm soát con gái như vậy, cô con gái này sẽ không như bây giờ. Nếu người mẹ không kiểm soát con gái như thế, cô ấy chắc chắn sẽ không như vậy. Vậy nên, kẻ thù tưởng tượng của tất cả mọi chuyện là ở đây. Trong cuộc sống lâu dài của cô con gái, tất cả kẻ thù tưởng tượng của cô, người mà cô chống đối chính là mẹ. Bất kể là việc mẹ đọc nhật ký của con, hay đến trường làm ầm lên, hay là cái gọi là ép chết người cha, hay là sự kiểm soát đối với con, bắt con chọn ngành học, chọn môn, phá hoại mối tình trước của con. Tất cả kẻ thù tưởng tượng đều là mẹ. Con muốn làm gì mẹ cũng không cho con làm. Thế là con sẽ làm một việc mà mẹ không muốn con làm nhất. Con chính là muốn đối đầu với mẹ. Mẹ càng không muốn con làm, con càng muốn làm. Thế là chuyện kích thích nhất ta đến ngay dưới mí mắt mẹ. Ngay trong điều mà mẹ không thể chấp nhận nhất là khoảng cách 17 tuổi này. Ngay trong số đồng nghiệp của mẹ, trong một mối quan hệ như thế, là điều mẹ không thể chấp nhận nhất. Con lại cứ muốn làm như vậy. Làm xong rồi, có thể con cũng không tự biết. Con không phải vì muốn chống lại mẹ mà làm vậy. Nhưng trong quá trình đó, con cảm thấy hả hê, bởi vì đó là sự trả thù. Ý của ông là, con gái tôi đang trả thù tôi, đúng vậy. Theo quan điểm của chuyên gia, Hiểu Hiểu chính là đang trả thù mẹ một cách gián tiếp. Có lẽ ngay cả chính Hiểu Hiểu cũng không biết, đằng sau hành động của mình lại ẩn chứa một động cơ như vậy. Và tất cả những điều này đều do hoàn cảnh gia đình cô gây ra. Nghe phân tích của chuyên gia, bà Phùng cũng nhận ra vấn đề của mình và đã học được cách trưởng thành. Bà cầu xin con gái chia tay với bạn trai và hứa rằng sau này sẽ không còn nghiêm khắc với con gái nữa. Bà chỉ hy vọng con gái sẽ nghe lời bà lần này. Tuy nhiên, Hiểu Hiểu không thể chấp nhận yêu cầu này. Cô vẫn kiên định lựa chọn bạn trai. Theo cô, tình cảm mà cô đã bỏ ra đều là thật lòng, không thể nói bỏ là bỏ được. Thấy con gái vẫn mê muội không tỉnh ngộ, bà Phùng thất vọng rời khỏi trường quay. Đối với chuyện này, chúng ta không thể phán xét đúng sai, bởi vì tình yêu không có đúng sai, chỉ có lựa chọn. Nhưng hôn nhân không phải là một trò đùa, mà là lời hứa gắn bó cả đời. Tục mưa có câu, đàn ông sợ vào sai nghề, phụ nữ sợ lấy sai chồng. Đừng bao giờ khi tâm trí chưa trưởng thành lại đưa ra quyết định quan trọng nhất của cuộc đời. Cũng hy vọng Hiểu Hiểu sau khi về nhà có thể bình tĩnh suy nghĩ lại. Có lẽ cô nên cho mình thêm thời gian trước khi quyết định của cuộc đời mình. Và câu chuyện của Hiểu Hiểu, Gia Đống và bà Phùng là một lát cắt chân thực về những mâu thuẫn gia đình, tình yêu và sự lựa chọn đầy cảm xúc. Tình yêu, như chúng ta thấy, không bao giờ có đúng sai, nhưng nó luôn đòi hỏi sự thấu hiểu và trách nhiệm. Hiểu Hiểu tin thấy ở Gia Đống sự quan tâm mà cô thiếu từ gia đình, nhưng liệu đó có phải là tình yêu bền vững hay chỉ là cách để cô phản kháng lại sự kiểm soát của mẹ? Bà Phùng, dù yêu thương con gái, lại vô tình đẩy con vào vòng xoáy đối đầu vì sự kiểm soát quá mức. Còn Gia Đống, anh có thật lòng hay chỉ đang lợi dụng sự ngây thơ của Hiểu Hiểu?
Mỗi người đều có lý do riêng, nhưng điều đó lại là bài học về sự lắng nghe, thấu hiểu và tôn trọng lẫn nhau trong các mối quan hệ. Cuộc sống không phải lúc nào cũng dễ dàng, và những câu chuyện như thế này nhắc nhở chúng ta rằng đôi khi, điều quan trọng không phải là ai đúng ai sai, mà là chúng ta có sẵn sàng mở lòng để hiểu nhau hay không. Hôn nhân, như chương trình đã nhấn mạnh, là lời hứa trọn đời, đòi hỏi sự trưởng thành và suy nghĩ thấu đáo. Hiểu cần thời gian để cân nhắc, bà Phùng cần học cách buông tay, và Gia Đống cần chứng minh tình yêu của mình không chỉ là lời nói. Hy vọng câu chuyện này đã mang đến cho bạn những giây phút suy ngẫm sâu sắc. Nếu câu chuyện ngày hôm nay hay, hãy ủng hộ Lạc Lạc bằng cách cho Lạc Lạc xin một like và một đăng ký. Ngoài ra các bạn cũng đừng quên để lại những suy nghĩ của mình ở phần bình luận nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều, và mình là Lạc Lạc, hẹn gặp lại mọi người kỳ sau.